I'm glad to be here. I came from Texas, my first trip to Da Nang. I've enjoyed every trip and I enjoyed every person I met. My presentation is technical because I'm going to talk about air conditioning and how we use air conditioning in high performance buildings. So it's technical, but it's not complicated. What? Okay. Ông Matt là đến từ Texas, ông rất là vui khi đến tại Việt Nam. Tức là bài trình bày của ông hiện nay là về cái hệ thống mà sưởi, thông gió và điều hòa không khí, các cái khái niệm, các cái ý tưởng cho cái công trình hiệu năng cao tại Việt Nam. Thì khi dịch các hiệu năng điều hòa không khí thì mình sẽ nó tóm lược các cái từ tóm tắt của nó cho nó thuận lợi trong quá trình dịch. And I have help, Mr. Kine, who needs a microphone from someone. Let's see, do we have a spare one? Spare microphone. Cái loa. Have we got one? Tức là trợ lý của ông Max là anh kỹ sư Cù Nguyên Khánh. Thì với một số cái điểm chuyên môn thì anh Cù Nguyên Khánh sẽ He's helped me write these slides and he's experienced with work here. I think we make a pretty good team, or a better team. Alo. Xin kính chào tất cả mọi người. Mình tên là Khánh, mình hiện nay là đang công tác ở Bộ Xây dựng. Thì trong thời gian vừa rồi thì mình có cùng với hỗ trợ bác Mark trong việc cái xây dựng cái giáo trình và những cái phần thuyết trình ở nội dung thuyết trình hôm nay. Thì một lúc nữa thì sẽ có một số trang slide thì mình sẽ bổ sung thêm về những cái liên quan đến điều kiện tự nhiên ở Việt Nam và những cái thực tế vận hành tại Việt Nam. So I come from Houston, Texas, which feels just like it feels here. And what we say is it's not the heat, it's the humidity. And that's what I want to make sure you understand today. Bác Mark ấy, thì bác sống ở khu vực Texas là cũng có một vùng có cái độ ẩm cao. Và cái vấn đề quan trọng nhất khi trong cái việc xử lý là liên quan đến độ ẩm thì bác sẽ làm rõ kỹ hơn về cái vấn đề này. So this comes from a free program you can get on the web called Gapminder. And it is a neat program. Normally you run it live and it goes from year to year on all the statistics. But I've frozen 2011, which is the last year they have good statistics for CO2. Đầu tiên là có cái so sánh về cái mức độ tiêu thụ tiêu thụ phát thải CO2 theo đầu người. So this is total CO2 per year generated in thousands of tons, and this is more or less economic growth. Ở đây chúng ta có cái trục dọc thì là mô tả cái khối lượng tấn CO2 được phát thải ra hàng năm, và trục hoành thì là cái số lượng tỷ lệ tính theo đầu bình quân GDP. So this is China in 2011. It had 1.3 billion people and it used the most CO2 of anyone way up here. Năm 2011 thì Trung Quốc, khu vực ở Trung Quốc thì phát thải khí nhà kính là gần 9 triệu tỷ tấn, và với thu nhập bình quân tính trên đầu người ở mức đây là rất là cao. This is the United States with about 300 million people, and it used second most amount of CO2, or released the second amount used. Trung Quốc thì có 1,9 tỷ người, nhưng mà nước Mỹ thì chỉ có 323 triệu người thôi, nhưng mà cái tiêu thụ CO2, khối lượng tiêu thụ CO2, phát thải CO2 là đến một nửa. This is India again with about 1.3 billion people,
and it's not using near as much. Nhưng mà Ấn Độ thì mặc dù có đến 1,3 tỷ người nhưng mà cái phát thải CO2 là thấp hơn. And here's Vietnam at 89 million people, and what we want is for Vietnam to move this direction and not this direction. Việt Nam thì hiện nay cái mức phát thải CO2 vẫn còn thấp, và mục tiêu của chúng tôi là làm sao mà giúp Việt Nam là cái độ phát thải CO2 nó giữ ở mức thấp như hiện nay. Mặc dù this is different fuels and the amount of CO2 that is released by each of the fuels. Ở đây là cái bảng quy đổi về giá trị cái khối lượng CO2 khí nhà kính phát ra với từng chủng loại nhiên liệu khác nhau. This is the integrated approach to HVAC design. We begin with the envelope. Đây là những cái bước đầu tiên để thiết kế. Thì đầu tiên chúng ta xác định cái tường bao. First, we design the best envelope that will reduce the HVAC load. Những cái tường bao được thiết kế tốt thì sẽ giảm được cái tải của hệ thống điều hòa. Then we work with the owner to try to pick equipment, the building equipment that will reduce the load as low as possible. Cái bước thứ hai là làm việc với chủ đầu tư để làm giảm cái tiêu thụ điện của các thiết bị trong phòng, trong công trình. Then with the lighting designers and electrical engineer to lower the lighting load, the heat generated by lights. Tiếp theo làm việc với kỹ sư chiếu sáng để làm giảm cái phát tải của hệ thống chiếu sáng, thì dẫn đến là cái phụ tải lạnh cho hệ thống chiếu sáng sẽ giảm đi, của điều hòa cho hệ thống chiếu sáng sẽ giảm đi. These things must be done, as you heard earlier, very early in the project. We must work with these people very early to get this load reduced. Ba cái bước đầu tiên này thì phải được tiến hành ngay từ đầu vòng đời của dự án để mà giảm cái tiêu thụ năng lượng của hệ thống. Now finally we get to outside air. Now outside air is generally controlled by the number of people in the space. People make heat and they require outside air by code. Tiếp theo là chúng ta có tải đến từ cái lượng khí tươi. Lượng khí tươi này thì là tương ứng với cái lượng tải nhiệt của người. Now once you add up all of this, you get HVAC load, and the HVAC load, once this is set. So this will cost energy always. This can reduce it down to small amount. Khi mà tổng hợp lại tất cả các bước tiết giảm ở phía trước thì chúng ta sẽ có thể tiết giảm được cái tiêu thụ của hệ thống HVAC. There are other things in the building that use energy, such as parking garages, exterior light, service water heating, or domestic water, that don't add to the HVAC load, but also use electricity or energy. Các tải khác, ví dụ như cấp nước nóng, chiếu sáng ngoài nhà hay của gara, mặc dù là không ảnh hưởng đến tải của hệ thống HVAC nhưng mà cũng sẽ góp phần làm giảm cái tiêu thụ điện của công trình. You can also lower the first cost. If you spend money here, you can spend less money here for the first cost because of the size of the HVAC system. Về cái chi phí đầu tư ban đầu, khi nếu mà bạn chi phí hơn cho những cái hệ thống các bước ban đầu như là phụ tải điện, tường bao, chiếu sáng, thì cái chi phí ban đầu của hệ thống HVAC lúc đấy sẽ giảm đi. So everything that causes HVAC, which is a major energy use in the building, everything works together and has to be reduced together to save energy. Ở đây chúng ta thấy là tải HVAC nó là trung tâm của và có quan hệ mật thiết với những cái tải khác ở trong công trình. Thì mục đích của chúng ta muốn là giảm tải HVAC thì phải giảm tải tương ứng các tải được mô tả ở đây. So we take a team approach, and first we look at the climate where we're working. Then we ask the question, how can we make this building comfortable over the long term for the least energy? And then we integrate all the passive load reduction strategies first, so we lower the load.
Ở đây chúng ta sẽ có 3 cái bước thực hiện. Thứ nhất là xem xét điều kiện khí hậu. Thứ hai là đưa ra cái phương án tốt nhất để vận hành cái hệ thống điều hòa theo tính ra một cái chu kỳ sử dụng dài. Bước cuối cùng là kiểm tra các bước thiết kế tự động để giảm tải cho công trình, giảm cái tải điều hòa, ở đây là tải điều hòa của công trình. So here's the climate. This is a new ASHRAE 169 standard 2013 that says that the weather over the last 20 years has gotten hotter and we have to change our design temperatures. Ở đây là tiêu chuẩn ASHRAE 169/2013 về cái phân vùng khí hậu. Thì chúng ta thấy các vùng càng cao ở đây thì là có đặc điểm khí hậu càng nóng hơn. There has been added a climate zone 0 that has never been here before. It is the new hottest climates. Trong cái tiêu chuẩn 169 phiên bản 2013 thì có bổ sung thêm cái zone, chứ là không có cái zone cái định nghĩa của cái vùng khí hậu này, nhưng mà hiện nay đã có bổ sung về không A là cái khu vực rất nóng và ẩm. Part of Vietnam is in climate zone 0. Có một phần ở khu vực ở Việt Nam thì được xếp vào dạng khí hậu này. Some of Vietnam is in 1, some is 2, and the very top is 3. But even in the very top, the cities are heat islands and they are hotter than the countryside. Các phần còn lại của Việt Nam thì là được xếp ở dạng vùng 1 và vùng 2. Có một số vùng phía Bắc thì được ra vào vùng 3. Tuy nhiên thì ở các thành phố thì do cái hiệu ứng ốc đảo nhiệt thì chúng ta có thể thấy là luôn được cái xếp dạng ở cái phân vùng khí hậu cao hơn ở cái vùng đấy. This means you have the hardest job to air condition your buildings in the world. Đây là chúng ta có thể thấy đây là những cái vùng có khí hậu nóng nhất. So ASHRAE publishes the design criteria for different locations. This sheet is for Da Nang. So if you want your building, if you want to design your system to where only 4% of the year the air conditioner would not be large enough, which is the biggest that ASHRAE recommends, you would use these outside air conditions. Is it heating? I'm sorry. These outside air conditions. 36 with a wet bulb temperature of 26.2. Ở đây là cái bảng lựa chọn thông số thiết kế của ASHRAE cho khu vực Đà Nẵng. Thì nếu như bạn cần thiết kế một hệ thống mà có thời gian đáp ứng là 99,6% thời gian một năm thì phải chọn cái thông số là 36 độ điểm khô và 26,2 độ điểm ướt này. Most people use the 1%, which means it covers you 99% of the time, or the 2%. The 2% is 34.1 dry bulb and 26.3 wet bulb. Still almost the same numbers. Hầu hết những cái nhà thiết kế thì hiện nay theo tôi biết thì là sử dụng cái điều kiện 1% hoặc là 2%. Tuy nhiên thì những cái điều kiện điểm ướt thì cũng sẽ giống như cái điều kiện 0,4% này, gần giống, là điểm ướt là 26,3. In your climate, though, the worst day to air condition is the highest humidity, with a dew point of 27 degrees, and then the dry bulb would be 30. So 30.6, 27 is the hardest day to air condition. Nhưng mà cái điều kiện mà nặng nề nhất lại là cái điều kiện ở điểm xương ở 27,1 độ điểm xương này. So this is a psychometric chart. And I don't want you to get scared if you're an architect, because I'm going to explain it this is a great tool to know because it's very simple once you understand the concept of it. It was invented 101 years ago by Dr. Carrier to explain to people how air conditioning works
and how you can see it work by a simple diagram. So although it's complicated, I mean, it's technical, it's not complicated. It was built to explain air conditioning to people. So a psychometric chart has the dry bulb temperature down the bottom. Đây là cái biểu đồ trạng thái không khí nhiệt ẩm mà được ông Carrier mà đưa ra hơn 100 năm trước để mà mô tả dành cho các kỹ sư điều hòa không khí liên quan đến việc mà xử lý các chu trình xử lý không khí. Thì mặc dù cái này nhìn trông ra rất phức tạp nhưng mà thực ra nó là rất đơn giản, nhìn nó rất là rõ ràng. Đầu tiên là chúng ta có cái dạng trục hoành là cái điều kiện nhiệt độ bầu khô. And then it has the amount of water in the air going up the side. Và tiếp theo là cái mô tả cái lượng không khí, lượng hơi nước chứa bên trong không khí. So this describes wet air, and at any point, if you know two things about the wet air, it can tell you everything else. So Da Nang, we just saw it's outside air conditions. This is the 2 points. We put it on the screen. Khi bạn biết hai thông số bất kỳ của điều kiện không khí thì nếu dựa trên biểu đồ này bạn sẽ có thể đọc ra tất cả các thông số khác liên quan đến điều kiện của trạng thái của không khí. Ở đây cái điều kiện Đà Nẵng thì được mô tả ở điểm này. Như ngoài trời của Đà Nẵng, thiết kế ngoài trời. And then this is a normal condition inside a room. So this is 1350, 55, right in there. Ở đây là cái điều kiện trong phòng. 24, 22, 24. I can't read it down there, but it's normal condition. Đây là cái điều kiện trong phòng thông thường được thiết kế, nó khoảng từ 24 đến 25 độ. This is where an air conditioning coil works. It's called the saturation line. It's as much water as can be held in air before it starts to make condensate. Ở đây cái đường bão hòa là khi không khí đạt 100%, độ ẩm đạt không khí 100%. So if you take return air from the room and mix it with outside air, then all you have to do is measure the percentage. This is 30% outside air, and this is 30% of the line between here and here. So that's how you mix. You just measure the line and put the dot. Đây là cái đường mô tả cái quá trình hòa trộn giữa cái không khí trong phòng và cái không khí ngoài trời khi với cái tỷ lệ là 30% không khí ngoài trời và 70% không khí trong phòng thì sẽ đạt được cái điểm hòa trộn tại điểm này. Then you enter the coil, the air conditioning coil, and it cools the air to this line and starts to make water, and then it comes down to here. We just draw a curved line. That's what an air conditioning looks like. Và đường cong này thì là mô tả cái quá trình làm lạnh không khí ở dàn coi lạnh từ cái điểm hòa trộn đấy xuống cái điều kiện cần thiết để làm lạnh ở trong phòng. So the important part is if this line, when you enter a room, the air comes out of the duct at this condition. This is where the air. So it's coming out of the duct from there. Cái điểm này là cái điểm mà ở nhiệt độ trạng thái không khí ở điểm thổi, ở miệng thổi của không khí. Then it crosses the room and goes to the thermostat and out of the room. This is the thermostat. So this is air being heated and humidified from cooling the space. Với cả cái trạng thái này là trạng thái ghi ở trên cái thermostat, cái đo nhiệt độ trong phòng, thì đây là cái lượng nhiệt được lặp lạnh và khử ẩm ở trong phòng. If this dot is not in line or lower than this dot, the air conditioner cannot work. Nếu như mà cái đường này mà nó nằm ở trên hoặc dưới cái điểm này thì cái hệ thống điều hòa nó sẽ không hoạt động đúng. So, in this air conditioner was sized at about 3 tons, which is 10 kilowatt.
10 kilowatt. This was sized at 10 kilowatt. But when you add the outside air, it changes in Da Nang to 14.5 kilowatts with 30% outside air. Cái hệ thống điều hòa này được thiết kế cho tải khoảng 10 kW, nhưng mà khi mà bổ sung thêm cả tải của cái không khí tươi vào trong phòng thì là nó sẽ tăng lên khoảng 14,6 kW. And that is your big problem, the humidity, the wet way up here from outside air. Cái vấn đề là do cái lượng ẩm cao của cái không khí ngoài trời. So when we size a cooling coil is tested and designed to do 80% sensible cooling. That's making it cooler in the room, and 30% latent cooling. That's removing moisture from the room. 20%. It's 80-20 is how a coil's designed. In Vietnam, the coil needs to do 70% sensible and 30% latent, which is much harder work, harder to remove the water. Thông thường theo thiết kế thì những cái coi làm lạnh coi làm lạnh trực tiếp thường thiết kế với hệ số SHR là khoảng 0,8. Tuy nhiên thì ở trong cái của điều kiện của Đà Nẵng hay là Đà Nẵng này thì cái tỷ lệ này là 0,7 và 0,3, 0,7. Còn thế nên là nó khác thiết kế, nó dẫn đến việc là không đủ cái hoạt động của cái coi lạnh nó sẽ không được như cái mong muốn của chúng ta. So from knowing the two things about the air, the air, you generate all these points just by looking at the psych chart. That's why it's so powerful. Ở đây là cái trạng thái trước và sau coi lạnh, và chúng ta có thể nhìn thấy là cái lượng ẩm cần xử lý rất là lớn. One of the things you have to worry about if the dew point temperature or the point that would make condensate is 28 degrees outside and 16 degrees inside, then somewhere there's water being made. There's water, and we do not want that water inside that wall. Một cái vấn đề nữa là cần xem xét là do cái đánh giá cái khả năng bị đọng ẩm, đọng nước ở bên trong kết cấu của công trình, tường bao của công trình. Nếu như ở đây ở ngoài trời cái nhiệt độ điểm xương là 28 độ điểm xương và nhiệt độ bên trong điều kiện bên trong là 16,5 độ điểm xương, thì ở một số vùng, nếu theo tính toán đây thì có ở một số vùng ở trong kết cấu này sẽ bị đọng nước, và cái việc đấy cần phải tránh. So let's talk about dew points so we all know what that is. This is one unit of air, a cubic meter, whatever, a liter, one unit of air. And at about 13.5, 13 C, this air will hold this much water, has the capacity to hold this much water, and right now it's holding 50% of its capacity, so its relative humidity is 50%. Ở đây chúng ta có một cái khối lượng tổng của cái không khí, một đơn vị không khí với cái điều kiện như hiện thế này, và ở đây cái phần tô màu này là cái khối lượng nước có thể chứa bão hòa, có thể tức là một lượng nước lớn nhất có thể chứa trong cái trạng thái không khí ở 55 độ điểm F, nó khoảng 13 đến 14 độ gì đấy, độ C gì đấy. Và ở đây cái khối lượng nước thực tế ở trong với điều kiện là độ ẩm tương đối là 50%, thì khối lượng nước sẽ thực tế chứa trong cái không khí là sẽ bằng 50%, bằng một nửa cái khối lượng nước có thể bão hòa, là khối lượng nước lớn nhất chứa trong một đơn vị không khí ở một điều kiện nhiệt độ nhất định. But its dry bulb temperature is constant. So then if we cool the air down to about 13, I think. Yeah, 14. Then the amount of air is the same. The amount of water in the air is the same, but the capacity to hold water has changed. So we're down to we've raised 75% humidity, but exactly the same amount of water.
Khi mà chúng ta làm lạnh không khí ở đây xuống 44 độ điểm F, 44 độ F ở đây khoảng 6 đến 7 độ, theo tôi nhớ khoảng đông nhờ 6 đến 7 độ C, thì lúc đấy cái độ, mặc dù cái lượng nước thực tế chứa trong cái không khí vẫn không đổi so với cái điều kiện trước, thế nhưng mà cái khả năng mà chứa nước, điểm bão hòa của không khí nó bị giảm đi. Ở đây chúng ta nhìn thấy cái diện tích của cái phần đầu tô màu nó đã giảm đi. Thế nên là cái độ ẩm ở đây nó đã tăng tương đối, ở đây nó tăng lên đến 75%. So then finally, you get to the saturation line, you start to make water. That's your dew point, and it's been constant throughout everything. But when you get to it, you're 100% relative humidity, you're at your dew point, and you're starting to make sweat. You're starting to make condensate. Khi mà không khí nó đạt đến trạng thái bão hòa là 100%, ở đây là khả năng lượng không khí trong lượng hơi nước ở trong không khí đã đạt đến mức không thể nào chứa thêm một lượng hơi nước nào nữa, thì chúng ta sẽ bắt đầu thấy hiện tượng đọng xương. So when air conditioning and high humidity, we like to talk about dew point because relative humidity can mislead you. It can cause mistakes. Thế nên là khi chúng ta nói đến độ ẩm trong không khí thì chúng ta phải nói đến độ ẩm tuyệt đối. Còn lý do là độ ẩm tương đối có thể thay đổi, nhưng mà lượng ẩm trong khi độ ẩm tuyệt đối thì không thay đổi. This is another way that some people like to look at it. I'm not going to go into detail with it, but Kyle, you want to describe a little bit of it. Ở đây là cái biểu đồ của cái mô tả cái trạng thái không khí điểm xương và quan hệ giữa nhiệt độ điểm xương và nhiệt độ điểm bầu khô của không khí với từng cái mức độ ẩm tương đối khác nhau. Ở đây chúng ta thấy ở 100% thì cái độ ẩm độ ẩm là 100%, thì nhiệt độ điểm xương và nhiệt độ điểm bầu khô là giống hệt nhau là 20 độ. Nhưng mà khi xuống khi mà độ ẩm tương đối giảm xuống khoảng 60%, thì lúc đấy mặc dù nhiệt độ bầu khô là khoảng 20 độ, nhưng mà nhiệt độ điểm xương lúc đấy đã giảm xuống nó khoảng 12 đến 13 độ. Go ahead. Ở đây chúng tôi là cái kết quả kiểm tra bằng sử dụng phần mềm là Climate Consumption để đánh giá cái số giờ trong năm cho nhiệt độ bầu khô. Ở đây chúng ta có nhìn thấy là theo nhiệt độ, ở đây là mọi người lưu ý là đây nhiệt độ trung bình tháng, xem xét theo nhiệt độ trung bình tháng. Thì ở đây chúng ta có, đối với khu vực Đà Nẵng thì cái nhiệt độ thấp nhất được trong trung bình tháng thấp nhất trong năm là khoảng 16,67 độ C và cao nhất là khoảng 33,65. Tuy nhiên là cái số giờ mà nắng là trên 25 độ C là khá lớn, là chiếm đến 54, hơn một nửa là 54% một năm. Thì chúng ta có thể thấy là mặc dù là cái Đà Nẵng có một số khoảng thời gian nhất định là cái nhiệt độ ngoài trời xuống thấp, thế nên là thế nhưng mà cái phần lớn cái khoảng thời gian nhu cầu mà làm mát của không khí là vẫn có. Và một cái tại sao có cái ở đây lại đạt từ 22 đến 25% là ở đây là được coi là cái điều kiện tiện nghi của con làm việc. Chúng ta có thể không sử dụng điều hòa ở cái trạng thái này. Thì chúng ta thấy chỉ một năm thì có khoảng trên dưới 40%, 45% thời gian một năm có thể sử dụng được cái việc là tắt điều hòa. Tiếp theo là cái nhiệt độ bầu ướt. Nhiệt độ bầu ướt này thì liên quan đến cái lượng tổng công suất lạnh của công trình cần sử dụng để mà tương ứng với thường mô tả cái khả năng cần cái mức độ lạnh của công trình, là cái công suất hệ thống điều hòa phải sử dụng trong năm để mà làm lạnh hệ thống khi mà đến cái điều kiện không khí cấp vào công trình. Thì ở đây chúng ta có thể là từ 0 đến 22 độ điểm ướt thì là chỉ chiếm 34% một năm, từ 20 đến 25 là 40% một năm, và từ 25 đến 38 độ là 21%. Thì chúng ta có thể thấy là cái tương ứng với cái này là tương ứng với ba tỷ lệ này là cái mức độ công suất cần thiết ở phụ tải, ở các điều kiện non tải của hệ thống điều hòa sẽ tương ứng với cái điều kiện ngoài trời này khi mà chúng ta cần xử lý không khí tươi. Tiếp theo là cái liên quan đến vấn đề độ ẩm. Chúng ta có thể đây là tỷ lệ phần trăm độ ẩm cao của không khí ngoài trời ở Đà Nẵng là rất là cao.
chỉ có vài % một năm là dưới 60 rồi, còn lại là đến hơn 90% một năm, là lớn hơn 80%. Thì cái này liên quan đến trực tiếp đến vấn đề là cái số SHR như đã nói ở trên là thông thường là rất cao và thông thường vượt quá cái điều kiện thiết kế sản xuất chuẩn của các loại coil sử dụng khí ga trực tiếp, khí ga làm lạnh trực tiếp. Đấy. Ở đây là cái do cái như ở trên chúng ta thấy là cái độ ẩm thường xuyên cao thì dẫn đến cái, ở đây là cái biểu đồ mô tả cái sự khác biệt cái delta giữa cái nhiệt độ khô và nhiệt độ ướt. Thì cái này là một cái để mà mình xem xét cái hiệu quả của hệ thống tháp tải nhiệt ướt khi sử dụng ở từng điều kiện môi trường khác nhau. Đối với các khu vực mà có khí hậu khô ấy, thì thông thường cái tỷ lệ cái độ chênh lệch này khá là lớn, thì nó sẽ dẫn đến cái hiệu quả của khi mà sử dụng phương pháp tải nhiệt ướt là rất là hiệu suất rất là cao. Nhưng đối với Đà Nẵng chúng ta có thể thấy là những cái điều kiện tối ưu như là từ cách nhau từ 6 đến 12 độ là khá là ít, chỉ có 11% một năm. Trong khi đa phần là đến 62,2/3 thời gian một năm là dưới 3 độ. Ở cái điều kiện này thì cái khả năng, cái hiệu suất của cái tháp tải nhiệt ướt so với cái điều kiện tháp tải nhiệt khô nó sẽ không được là cao cho lắm, không được cao. Ở đây là cái đánh giá cái điều kiện khí hậu dựa trên cái số tổng của năm. Các đường, các chấm này, cứ chấm một chấm màu xanh này tương ứng với số 1 giờ, có 1 giờ trong năm điều kiện khí hậu ngoài trời ở Đà Nẵng. Thì chúng ta ở đây có cái vùng xanh 1 này là cái điều kiện được đánh giá là tiện nghi trong phòng, là ở điều kiện này chúng ta không cần phải sử dụng xử lý không khí gì cả, cứ đưa gió vào, mở cửa sổ hoặc dùng quạt hút gió vào ngoài trời vào công trình thôi. Thì cái điều kiện này theo tỷ lệ một năm thì ở Đà Nẵng theo cái đánh giá ở đây là chỉ có 50 giờ một năm. Còn lại cái chiếm đa số nhất sẽ là đến 49,9% một năm, là yêu cầu là vừa làm lạnh là vừa khử ẩm, và khử ẩm không là đến 23% một năm. Các khả năng mà sử dụng các phương án như là thông gió tự nhiên hay là thông gió bằng quạt thì chỉ có đến 16, chỉ cũng chiếm một cái tỷ lệ khá là nhỏ. Và ở đây chúng ta có thể đi đến kết luận là cái yêu cầu về xử lý ẩm và khử ẩm và làm lạnh là sẽ chiếm đa số đối với yêu cầu hệ thống điều hòa vận hành. Yêu cầu về khử ẩm và làm lạnh sẽ là chiếm tỷ trọng cao nhất trong cái hoạt vận hành của hệ thống điều hòa không khí. So that's looking at the climate, and now we're going to move on to look at the different systems we could use to deal with this climate. Tiếp theo chúng ta sẽ đánh giá những cái phương án nào tốt nhất để đảm bảo để vận hành hệ thống để mà thực hiện thiết kế hệ thống điều hòa không khí với khí hậu như đã nêu ở trên. So when we approach selecting systems, we first look at the biggest energy users, the compressors and the cooling towers and our condensing units and the boilers if we have heat. Khi mà đầu tiên thì chúng ta phải đánh giá lựa chọn liên quan đến hai cái thiết bị mà chiếm tỷ lệ tiêu thụ điện lớn nhất trong của hệ thống điều hòa. Thứ nhất là máy nén và cái lò hơi, tiếp theo là cái thiết bị giải nhiệt như là giải nhiệt ướt, giải nhiệt khô. So on the air side, when we're working with systems, we look at how much we're flowing and what the temperature difference is. And on the water side, we look at the temperature difference and how much we're flowing for water. This is sensible load. This is total load. We'll go into more detail later. Ở đây là cái công thức tính toán cái công suất cần xử lý của theo đường gió. Và ở đây mọi người lưu ý là cái công thức tính này chỉ áp dụng cho nhiệt hiện. Còn ở đây là công thức tính toán công suất lạnh của đường nước. Và ở đây là theo đường nước này sẽ là nhiệt tổng, là cả nhiệt hiện cộng nhiệt ẩn. So we have choices of compressors. We have reciprocating compressors. They're almost all gone. We don't use them very much. That's like a piston. Rotary, scroll, and centrifugal are the popular ones now. Đây là các chủng loại máy nén khác nhau. Thì cái loại piston hiện nay là hầu như không được sử dụng nữa. Và hiện nay sử dụng phổ biến là máy nén trục vít, máy nén xoắn ốc và máy nén ly tâm.
the condensing units, cooling towers for heat rejection. Some kind of condensing units use dry bulb temperature, cooling towers use wet bulb temperature. Ở đây là hai chủng loại thiết bị giải nhiệt. Thứ nhất là dàn ngưng, thứ hai là tháp làm mát. Thì dàn ngưng sử dụng nhiệt độ khô và dàn tháp làm mát là tháp giải nhiệt ướt thì sử dụng nhiệt độ bầu ướt. Fans and pumps uses a large amount of the energy use in buildings are fans and pumps. Một cái phần chiếm tỷ trọng cao trong cái việc tiêu thụ năng lượng là ở quạt, thiết bị truyền tải, quạt và bơm. So you break the system up and then you balance the energy use and you optimize it. Chúng ta tổng cái tiêu thụ năng lượng của các thiết bị này và tìm cách là tối ưu hóa việc tiêu thụ năng lượng của toàn hệ thống. On the heating side, you've got boilers, heat pumps, electric heat to choose from. And again, fans and pumps use a lot of energy. Về phần sưởi thì chúng ta có các thiết bị cấp nhiệt bao gồm có lò hơi, bơm nhiệt và sưởi điện. Và cũng tương tự như phần lạnh là có thiết bị phân phối bao gồm quạt và bơm. Sizing the equipment is very important, especially when you're dealing with humidity. You want your equipment to barely be big enough. You want it to run most of the time. Because when a system is not running, then it's not controlling the humidity. Cái việc lựa chọn công suất đúng thì rất quan trọng với việc xử lý với cái thông số ẩm của thiết bị, xử lý ẩm, khả năng xử lý ẩm của thiết bị. Nếu như mà bạn không chọn một cái thiết bị mà có cái vừa đủ công suất vừa đủ để đảm bảo nó chạy liên tục thì khi mà nó tắt đi thì nó sẽ không có khả năng xử lý ẩm nữa. So now we're going to talk about chillers. Chillers they're probably the most expensive piece of equipment you could select, but the bigger they are, the cheaper they are per unit and use less electricity per unit. Đối với thiết bị máy làm cấp nước lạnh chiller thì là cái thông thường là cái thiết bị mà đắt tiền nhất trong cái hệ thống điều hòa. Tuy nhiên thì với giải công suất càng cao thì cái chi phí cho 1 kW lạnh sẽ giảm đi. So the scrolls are used for smaller, 150 tons and down in America, and I'm not sure that this would be a selection you would make. Rotary is between 100 to 300 tons, and then centrifugals for chillers above 300 tons, and centrifugals are the most efficient type. Thông thường thì đối với các chiller ở Mỹ thì dưới công suất dưới 150 tấn, ở đây có khoảng 500 kW lạnh, công suất 500 kW thì thường sử dụng loại máy nén xoắn ốc. Khi từ 100 đến 300 tấn lạnh là ở đây nó khoảng từ 350 cho đến 1000 kW lạnh thì sẽ sử dụng máy nén trục vít, và từ 1000 kW lạnh trở lên thì sẽ sử dụng máy nén ly tâm, và đây là cái loại có hiệu suất cao nhất. Now, the reason chill water is a good selection for Vietnam is because it has good humidity control. You can use cold water, you can use your control valves, and you can control humidity. Đối với cái vùng khí hậu nóng ẩm như ở Việt Nam thì cái việc sử dụng chiller giải nhiệt nước thì sẽ cho phép cái kiểm soát dàn lạnh rất tốt nhờ có những cái van nước lạnh. The reason you may not like it is it's fairly complicated, expensive, and it takes chemicals, chemical treatment and other things that cost money. Nhưng mà yếu điểm của họ đấy là hệ thống rất là phức tạp, đắt tiền và có yêu cầu về cái xử lý nước. This is a giant chiller that we visited in Houston where they have a district cooling plant. That's an 8,000 ton chiller. Đây là một cái máy lạnh 8.000 tôn, tức là khoảng hơn 24.000 kW lạnh ở Mỹ, ở Houston, Mỹ, cho một trạm lạnh trung tâm. This chiller is used to cool many blocks in Houston, district cooling.
if you're doing a large new area or a dense area, district cooling is the least expensive way to add air conditioning to a large number of buildings. Khi mà chúng ta định xây dựng một cái khu chung cư mới thì những cái trạm lạnh trung tâm này sẽ rất là phù hợp và có thể đưa ra một cái chi phí trên một kW lạnh là thấp nhất. You have one big plant with operators in one location, and then you pump water to the buildings, and they're all air conditioned from the one plant. Bạn có một trung tâm lớn để sản xuất nước lạnh và từ đấy toàn bộ nước lạnh được sản xuất tại đó và được bơm đến từng cái cụm nhà hay tòa nhà. Water-cooled chillers are the least expensive to operate energy-wise. They're fairly expensive to operate because of the chemicals. You get your best use from water-cooled at night or in times when the wet bulb is lower than the dry bulb. Với các thiết bị làm mát bằng nước ấy, thì mặc dù tổng chi phí ban đầu rất là cao do cái công suất thường là rất là cao, tuy nhiên cái tiêu thụ nước lạnh là tiêu thụ điện trên 1 kW lạnh thì sẽ là thấp nhất, dẫn đến là có thể sử dụng ở rất nhiều tận dụng được rất nhiều khả năng khác nhau. Ví dụ như là bạn làm lạnh nước ở những cái thời điểm buổi tối hay là những cái lúc mà cái nhiệt độ ẩm không khí nó thấp thì lúc đấy cái tháp giải nhiệt ướt nó sẽ vận hành rất là hiệu quả. Air-cooled chillers reject heat to the outside air temperatures just like your DX equipment will. So their efficiency is lower, but you have one big package to take care of instead of a whole bunch of little packages. So actually your maintenance cost is normally lower with one of these chillers. Với loại máy chiller mà làm mát bằng không khí thì chúng ta có thể thấy ở đây là cái đặc điểm là cái hệ số hiệu suất sẽ là thấp hơn. Tuy nhiên là do nó được bố trí thành cả cụm như thế này thì cái chi phí vận hành và bảo trì nó sẽ thấp hơn. You also don't have a problem with how far you're going to run pipe, and you get good humidity, or you can get good humidity control from the cold chill water. Tuy nhiên thì nó vẫn giữ được ưu điểm là cái khả năng xử lý ẩm của cái dàn coil lạnh sử dụng nước. I said more than that. This gives you some ideas of the efficiencies of the different chillers. Ở đây là cái yêu cầu theo tiêu chuẩn ASHRAE 90.1 phiên bản năm 2003 về cái hiệu suất COP của thiết bị. Thì ở đây là 11 cái ER này là theo tiêu chuẩn theo hệ đơn vị của Anh Mỹ IP. Thì ở đây chúng tôi đã chuyển ra theo hệ tiêu chuẩn SI là bao nhiêu với từng chủng loại thiết bị khác nhau. Cooling towers are another cost. We have to make up water to them, and we have to maintain them and use chemicals. But if they're operated properly, again, and with wet bulb temperatures that are lower, they make your system the most efficient it can be. Thiết bị tháp giải nhiệt ướt ấy, thì yêu cầu là phải có xử lý hóa chất và có nước bù. Tuy nhiên là sẽ vận hành rất là hiệu quả khi mà nhiệt độ không khí ướt thấp hơn cái nhiệt độ không khí khô. Nhiệt độ ướt của không khí thấp hơn nhiệt độ bầu khô. So the way cooling towers are rated is GPM, or how much the flow is and how much the fan horsepower is. So if you're comparing cooling towers or cooling tower systems, look at the flow versus the horsepower or the kW of the fan motor, and that's how you compare the systems. Các thiết bị tản nhiệt gọi thiết bị thả nhiệt thì cũng có yêu cầu về cái hiệu suất. Thì cái này được tính theo cái lưu lượng không khí trên công suất nhiệt thải. So fans and pumps
when we're working with fans and pumps, it's generally your have to optimize between the colder, the bigger the delta T, the colder the compressors, the colder the product the compressors makes versus how much pump energy or fan energy. So it's always a balancing act between the two. Đối với cái tải nước và cái công suất lạnh của đường nước ấy, thì chúng ta phải tối ưu hóa giữa cái mức tối ưu giữa cái công suất tiêu thụ cho bơm là thiết bị tiêu thụ và máy nén. Thông thường máy nén này sẽ phụ thuộc vào nước bạn cần xử lý làm lạnh đến bao nhiêu và cái chênh lệch nước giữa nước đầu ra và đầu vào máy nén là cao thế nào. Good control valves are the most important part of any chill water system. So spend your money on the control valves. That's what really counts. Use variable speed pumps always and try to get your delta T as big as you can. Cái van điều khiển thì rất là quan trọng với việc là kiểm soát được cái tiêu thụ năng lượng của cái bơm. Việc thứ hai là sử dụng biến tần để mà giảm tiêu thụ năng lượng của bơm, và cuối cùng là duy trì một cái chênh lệch nước lớn. Chênh lệch ở đây là nhiệt độ nước cấp nước hồi lớn thì cũng sẽ có phần làm giảm cái năng lượng của cái việc của hệ thống bơm. The thing about pumps is if you lower the flow, then you get cube the savings. So it's very important to try to lower the flow to get energy savings from pumps. Đối với bơm thì cái năng lượng tiêu thụ cho bơm sẽ tỷ lệ lập phương, tỷ là mũ 3 đối với cái lưu lượng. Thì thế nên là cái hệ số việc này rất là quan trọng với cái mức độ tiêu thụ năng lượng. You people that run models, the models cannot work with a bad pumping system. One of the problems you have on models is they're perfect. The model will model it like your control valves work perfect. So your pump energy shown on your model will be lower than the real energy used in the building. Đây là cái phần mô tả khi mà tính toán mô hình hóa cái phần tiêu thụ năng lượng của bơm. Thì mọi người bác có lưu ý là cái việc trong cái chương trình mô phỏng năng lượng của bơm ấy thì thông thường là được mô phỏng ở điều kiện lý tưởng, và lý tưởng trong khi thực tế thì hệ thống nó sẽ hoạt động nó sẽ không được lý tưởng ở mức lý tưởng như vậy. Thế nên là phần lớn thì khả năng là cái tiêu thụ điện của cái hệ thống bơm trên thực tế sẽ lớn hơn cái tiêu thụ điện của hệ thống bơm trong cái quá trình mô phỏng, kết quả nhận được trong quá trình kết quả mô phỏng. These are the pump laws. This tells us how a pump works. The main one for us on energy is that if we slow down a pump, we will get Okay. Ở đây chúng ta có thể là cái liên quan đến định luật bơm thì chúng ta có thể ở đấy khi mà chúng ta giảm cái mức độ số vòng quay của bơm đi thì cái tiêu thụ năng lượng của lưu lượng số vòng quay hay lưu lượng của bơm đi thì cái tiêu thụ năng lượng của bơm sẽ giảm đến mức độ ở cấp 3 theo lập phương. And if we're using variable speed pumping, which we normally would, then the pump laws don't exactly hold. As a valve closes, any valve in the system, our pump the system flow, the flow through the pump moves. So as we use variable speed pumping with all those valves moving and closing, we end up with a big area that the pump's operating in, not just a pump curve. Tuy nhiên là lúc đấy đường đặc tuyến của hệ thống nó sẽ cũng do cái việc sử dụng van và hệ thống biến tần thì nó cũng sẽ đường đặc tuyến hệ thống sẽ thay đổi. Ở đây có mô tả là khi mà chuyển một cái van hoặc là có tác động nào đó vào hệ thống bơm sử dụng biến tần thì cái đặc tuyến của hệ thống sẽ chuyển từ đường A đây chuyển sang đường B,
Và dẫn đến ở đây chúng ta có thể thấy là cái đường đặc tuyến của hệ thống đường nước ấy, nó sẽ không chỉ là một đường như lý thuyết thông thường mà nó sẽ là di chuyển thay đổi liên tục trong cả một dải như chúng ta nhìn thấy cả một vùng. Energy models don't know how to deal with that. So they're using different curves, but only single curves to try to model energy use in pumps. So it's, like I say, it's very important to understand that the model is probably not giving you the right pump energy. Các phần mềm mà mô phỏng hiện nay thì không có khả năng mà đánh giá được cái việc đấy, nên là họ đơn thuần là sử dụng một cái đường non tải, đường đặc tính bán tải để tính toán ra cái năng lượng tiêu thụ ở các điều kiện non tải. So moving to fans, to control the fan power, we need to also reduce the flow, and as we reduce the flow, it's exactly the same way. We get the cube of the changes. We're going to use variable speed fans to reduce the flow, but always, if you do a bad duct design, that duct design will be bad for the life of the building and cost energy forever. Đối với quạt thì cái mức tiêu thụ cũng tương tự như bơm, chúng ta có thể là giảm cái lưu lượng hoặc là giảm áp suất đi, thì cái hiệu quả sẽ đạt được sẽ tương tự như với bơm, là giảm được mức độ giảm là mũ 3 với về mặt tiêu thụ năng lượng khi mà giảm lưu lượng. Tuy nhiên nó có vấn đề khác là cái thiết kế đường ống mà không hiệu quả hay là không tối ưu thì sẽ dẫn đến là cái lãng phí về năng lượng cho toàn bộ vòng đời dự án. When we ask the manufacturers of fans, we're working on the energy code in the USA, and we said we want to improve the way fans work, how much energy fans use in buildings. They did a study and came back to us and said that the most energy is lost due to engineers making bad fan selections. Theo cái kết quả đánh giá thu thập được của cái hội sản xuất thiết bị quạt của Mỹ, thì cái tiêu thụ, cái tổn thất là cái hiệu suất kém nhất trong cái việc dẫn đến cái hiệu suất kém của hệ thống quạt là do cái kỹ sư chọn quạt không đúng. So if we want to save energy in buildings, we'll make better fan selections and we'll do better system designs, and all the other stuff we could do is small in comparison. Tiếp theo cái mức độ tổn thất thứ hai là do việc thiết kế hệ thống, là ở đây là cả hệ thống phân phối không đúng, và có những cái liên quan đến những cái tổn thất tiếp theo như là hiệu suất, và ở đây và cái độ rò rỉ hay là hiệu suất quạt hay là hiệu suất động cơ thì cái tỷ lệ phần trăm chiếm sẽ là thấp hơn. Whenever you select a motor, just make sure that you're using premium energy efficient motors, because they'll save energy over the life of the building and they'll pay back as long as they're used over 4,000 hours a year. 53% of the energy in buildings in America, or of any kind in America, are used in motors. I'm certain it's something like that here. Việc sử dụng các loại động cơ có hiệu suất cao hoặc là rất cao thì rất là quan trọng, đặc biệt là khi mà bạn cho động cơ đấy của bạn chạy khoảng hơn 4.000 giờ một năm, và hiện nay cái điện năng tiêu thụ ở Mỹ cho cái động cơ điện chiếm khoảng 53% mức độ tiêu thụ năng lượng, và càng chạy với các loại động cơ mà có hiệu suất rất cao thì càng chạy thì bạn sẽ càng có lợi. There's a lot of information. I just listed what comes on a normal nameplate. There's a ton of information you can get from the nameplate to do any of your calculations and to prove that you're getting a good payback by spending extra money on your motor. Cái này là những cái bảng thông số mà sẽ ghi lên trên cái nameplate, là cái bảng nhãn của cái động cơ. Thì dựa trên cái này thì bạn sẽ chọn ra đánh giá được cái động cơ nó có phù hợp không. Fan laws are almost the same as pump laws. They look the same. And again, the cube, if you lower the flow, you save the cube. Cái định luật của quạt thì cũng tương tự y hệt như định luật bơm, thì một cái vấn đề được nhấn mạnh ở đây là khi bạn giảm lưu lượng đi thì cái
hiệu tiêu thụ điện của bạn của cái quạt sẽ giảm ở mức độ theo mũ 3. This is a fan curve for a variable speed fan. And what happens is this would be the place, say you're going to normally pick a fan at 1700 RPM. And this would be your fan curve. This is where you would pick it. Well, with a VFD, you could pick, if the fan operated here, you could operate it at this speed, this speed, this speed, this speed, this speed, down to about 30% of this speed, you could operate this fan. So if this is how your building operates, you can see you can just slow that fan down and save 3 times or a cube of the energy used. Cái biểu đồ này là mô tả cái đặc tính của quạt đối với từng khi vận hành ở từng vận tốc số vòng quay khác nhau. Thì khi bạn cái sử dụng biến tần mà giảm cái số vòng quay của quạt đi thì cái đường đặc tính của quạt nó sẽ thay đổi. Trong khi đấy cái đặc tính của cái đường ống thì nó sẽ thông thường là giữ nguyên ở như theo đường này. Và ở đây chúng ta có thể thấy là cái tương ứng với đó cái mức độ tiêu thụ năng lượng nó sẽ giảm đi rất là cao. Ví dụ như ở đây cái tốc độ quạt chỉ cần giảm một nửa thì so với cái việc tiêu thụ năng lượng cái điện của quạt ở tốc độ quạt một nửa chỉ bằng 1/6 khi mà sử dụng quạt ở tốc độ cao nhất 2100. So if you're not a mechanical engineer and you wonder why you're watching this guy talk about fan curves, here's the one thing that I wanted you to know or understand is a fan curve any fan has a maximum efficiency at a selection, and you should ask your engineers to select within 15 points of the maximum efficiency. So if the maximum efficiency is 80, then you're going to go at 75. Đối với mỗi loại quạt, chủng loại quạt thì đều có một cái điểm mà tại đó là hiệu suất làm việc của quạt là cao nhất, và việc yêu cầu là kỹ sư là phải lựa chọn cái quạt mà nằm trong khoảng thấp nhất chỉ được phép thấp hơn cái điểm làm việc cao nhất, hiệu suất ở cao nhất là 15% thôi. So this is the lunch alert. Very important thing when you're a speaker. Don't miss lunch. So we're going to break here. We're going to let some architects talk for a while, and then when you get really sleepy, they're going to ask me to talk again. Bây giờ đã đến giờ ăn trưa rồi thì cái việc chúng tôi sẽ quay lại khi mà sau giờ ăn trưa. Rất cảm ơn mọi người đã chú ý theo dõi. Alo. Dạ, ban tổ chức xin kính mời toàn thể các anh chị sang nhà hàng ở